Sau đây là kết quả xổ số quản trị thứ 5 ngày 1 tháng 8 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 9. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0, 4, 7. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6271, 5994, 1644. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 1298. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 34237, 48646, 48161, 31592, 19489, 20183, 92284. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 12953, 35723. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 22728. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 20295. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 3, 6, 7, 5, 9, 0. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 3, 6, 7, 5, 9, 0.